bên nhau anh thường đùa vui, bảo em sao giống con lật đật ngộ ghê. Lật đật nhưng em yêu anh yêu rất nhiều, lật đật nhưng em không hề lừa dối anh. Bởi khi bên nhau em thật trẻ con, vùng về khi em còn nhiều điều chưa biết. Hỏi anh mím môi, có bé ngốc chưa kìa, em giống con lật đật dễ thương. Lật đật đi sao người ơi đừng trêu, vì em còn bé nên em như vậy thôi. Nhưng mà tình cảm của em trao anh luôn chân thành, chứ không dối gian như người ta. Lật đật đi sao vì em là em, khi thành người lớn em hết lật đật thôi. Nhưng em vẫn muốn cùng anh đi đến suốt cuộc đời, và em là con lật đật của anh.